đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Liền, đầu lạnh tim nóng, be the first you. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Miranda, ngọn xoắn lưỡi, bừng sáng tạo. Ngày nào cũng như ngày nào, phải nhảy đến 5-6 giờ, mệt. Tất cả mọi người đều mệt và tất cả mọi người đều không thể nào mà làm 100% được cái sức lực của mình như là lúc mọi người sung sức. Đối với những người dancer ấy, ngồi yên là một điều rất là khó khăn. Cứ ngồi đó lo âu thấp thỏm. Những thí sinh đầu tiên thì mình còn ngồi rất là nghiêm túc nghe nhạc. Chứ những thí sinh mà khoảng từ số 40, 30 mấy là mình chỉ ngồi mình vừa xem xong mình vừa ngủ gật luôn. Khi mà mình nghe còn 5 người, mình chỉ còn 3 khăn thì thực sự là lúc này mình chỉ muốn được thể hiện trước mặt mọi người cái bài của mình vào hay không quan trọng nữa. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Close up, cực thơm mát, sát gần nhau. Luật thi đấu vòng hot chair là 103 tuyển thủ tiến hành bốc thăm thứ tự phần biểu diễn. Đội trưởng vòng audition của tuyển thủ không có quyền bỏ phiếu. Phiếu do 3 đội trưởng còn lại và giám khảo khách mời chấm. Đạt được 4 phiếu sẽ tiến vào top 49. Ai có 1 phiếu hoặc không có phiếu nào sẽ trực tiếp bị loại. Ai nhận được 2 hoặc 3 phiếu sẽ bước vào call out. Thử thách không phục bắt đầu. Tuyển thủ nào chưa lên thi đấu thì trong vòng 10 giây có thể giơ tay để thách đấu. Và sau đó thực hiện bài nhảy freestyle trên nền nhạc của tuyển thủ bị thách đấu. Thách đấu thành công sẽ được vào thẳng top 49. Thách đấu thất bại sẽ trực tiếp bị loại. Xin mời tuyển thủ tiếp theo. Em tên là Nguyễn Thành Đạt và B1 name của em là Sailor-D và em đến từ Ninh Bình City. Đối với Sailor-D thì bốc phải số nào thì cũng thế thôi. Bản thân mình là một b-boy, mình sinh ra là để chiến đấu mà. Kể cả là mình có sâu cây hay là mình đi cô nào thì cũng đều như thế cả. Mình là một chiến binh thì mình sẽ chơi tất cả. Nếu muốn chiến thắng là mình phải, ai mình cũng phải gặp thôi. Cố lên nhá. Khi mà mình biết được là sẽ chuẩn bị một bài để sâu cây để thi vòng hot trend thì mình với là trái tim của mình nó đang nóng dần, đang rừng rực. Nhưng mà đồng thời với lúc đấy thì mình cũng phải chuẩn bị cho mình một chiếc đầu lạnh để mà
suy nghĩ được chiến thuật. Trong cái bài thi của mình thì mình không muốn quá là bị cuốn vào skill ấy, mình muốn thoải mái với lòng mình ấy, trải mình vào với âm nhạc ấy. Nói chung là mình muốn nhảy là chính mình ấy, tự tin hơn. Be the first you. Here we gonna vote. 3, 2, 1. 4.1 mời em. Sailor D là một trong những b-boy hàng đầu tại Việt Nam hiện nay. Và bài showcase của bạn thì rất là ấn tượng. Và từ âm nhạc cho tới kỹ thuật đều mang đầy tính chuyên môn. Em là Vương Ngọc Thiên Ân, nickname là AK95, em đến từ thành phố Hồ Chí Minh. Ngơ ngác như nào? AK95 mang một cái màu rất là mới, không có khuôn khổ, mình không nhìn thấy ở đâu đó trước đây. Đây là hai bàn tay trắng sẽ cho mày thấy nè. Đi lên trong cố gắng để mai này tiến xa. Năm châu đang hướng đến và muốn được bước qua. Lên tàu xuyên luôn mưa ngâu hay cái nắng cháy già. Yo, vì cuộc sống này đâu ai tìm ra được chính xác một câu trả lời thích đáng. Ngôn luận đây nhem chán lặp lại khiến người nghe thêm rã rời. Ê, ai trả lời? Ê, nó ở đâu? Bản thân là kẻ thù lớn nhất tao cần phải đối đầu. Trên từng phút giây đang phút bay bay. Thời gian không đứng cứng đây đâu, đứng vững ở đây lâu. Viết tiếp thôi vì ta sắp bước sang ban cất mất công mong. Từ gia chủ ngày đáng ghét chỉ lo toàn những chuyện không đâu. Sống khát khao cho ta khác biệt, sống lớn sẽ khắc nghiệt. Ước muốn là bất diệt, ắt dám sẽ ắt tiến. Những biến chuyển thật nhanh, có lúc thật chậm để cân bằng. Có lúc đầy gian manh, có lúc theo đuổi sự chân thành. Và vì ông trời thấy tao sống sàng nên ông cho thêm dấu sắc từ cuộc chơi nhiệt huyết nóng ràng. Muốn đi lên bản thân phải sắc nào, let's go. Ok âm thanh tụi tao tới ai cũng bay như là lên đâu. Ok nếu không cùng tư tưởng thì đừng hòng mà sẽ vô. Ok, voting. 3, 2, 1. Dạ, chỉ có 2/4 thôi. 10 giây thách đấu bắt đầu. Hết thời giờ rồi anh em ơi. Đấy, phải như vậy đấy. Số phận đã không cho mình may mắn trong việc rút thăm thì mình phải làm chủ vấn đề call out. Mình tin tưởng ở Snoop. Đây là hai bàn tay trắng sẽ cho mày thấy nè. Đi lên trong cố gắng để mai này tiến xa. Năm châu đang hướng đến và muốn được bước qua. Nên tao xuyên luôn mưa ngâu hay cái nắng cháy già. Yo, vì cuộc sống này đâu ai tìm ra được chính xác một câu trả lời thích đáng. Ngôn luận đây nhem chán lặp lại khiến người nghe thêm rã rời. Ê, ai trả lời? Ê, nó ở đâu? Bản thân là kẻ thù lớn nhất tao cần phải đối đầu. Trên từng phút giây đang phút bay bay. Thời gian không đứng cứng đây đâu, đứng vững ở đây lâu. Viết tiếp thôi vì ta sắp bước sang ban cất mất công mong. Từ gia chủ ngày đáng ghét chỉ lo toàn những chuyện không đâu. Sống khát khao cho ta khác biệt, sống lớn sẽ khắc nghiệt. Ước muốn là bất diệt, ắt dám sẽ ắt tiến. Những biến chuyển thật nhanh, có lúc thật chậm để cân bằng. Có lúc đầy gian manh, có lúc theo đuổi sự chân thành. Và vì ông trời thấy tao sống sàng nên ông cho tao thêm dấu sắc từ cuộc chơi nhiệt huyết nóng ràng. Muốn đi lên bản thân phải sắc nào, let's go. Ok âm thanh tụi tao tới ai cũng bay như là lên đâu. Ok nếu không cùng tư tưởng thì đừng hòng mà sẽ vô. Em tên là Snoop G, đến từ La Different Brew. Em là hip hop freestyle ạ. Voting. 3,
2, 1. Và màn bê đồ này nó thật sự là lửa. Những chuyển động, những step đót nhạc. Đây đúng là battle for real. 3, 2, 1. 4/1. Chúc mừng Snoop G. Cảm ơn anh đã đến với cuộc thi. Thank you. Xin mời tuyển thủ tiếp theo. Yo, xin chào tất cả mọi người. Mình là Vũ Tùng Phương, TF Star. Và TF thì là viết tắt tên của mình. Tùng Phương và Star là một ngôi sao trong giải ngân hàng. Bởi vì mình là người thành lập ra nhóm giải ngân hàng Milky Way Crew. Yeah. Thì thực ra thì đến năm 2016 cái tên TF nó còn mang một ý nghĩa khác. Nó là Tommy Father, tức là bố của Tommy. Cũng biết là mọi người hôm nay đây rất là mệt rồi, nên là mình sẽ kể cho mọi người một cái niềm vui của mình. Đó là hàng tối đưa anh Đại nhà mình đi ngủ. Và tất nhiên trẻ con mà, đi ngủ thì không bao giờ ngủ luôn, sẽ luôn luôn nghịch rất là nhiều và sẽ luôn làm rất nhiều trò cho đến khi mệt mỏi và thiếp đi. Thì hy vọng là mọi người xem xong show mọi người không ngủ giống như con mình. Xin mời giới thiệu TF Star, một đại thần popping ạ. Yeah, đúng là làm bố rồi biên bài có khác nha. Thấy chăm con rồi thấy đầy tình yêu nha. Em sẽ làm ông bố tốt. Bọn cực thích popping bởi vì bọn nhìn thấy nó có sức mạnh, nó có sự uyển chuyển, nó có cái cảm nhận của cơ thể. 3, 2, 1.
4/4. Chúc mừng cô Phước. TFStar. Street Dance này như là một cú hích để mọi người có thể nhớ lại là Fiesta đã quay trở lại. Mình chưa hề xem Street Dance China và rất nhiều các bạn trẻ xem và comment, mình đã đọc thấy rất nhiều những cái comment các bạn nói là Việt Nam mình kém hơn Trung Quốc rất nhiều. Các bạn rất nhầm. Ở Trung Quốc họ rất mạnh, cực kỳ mạnh, ở top của thế giới, nhưng họ mạnh theo một hướng. Và sở trường của popping ở Việt Nam đó là rất nhiều hướng, và sự đa dạng ở Việt Nam là không một nơi nào có. Và chúng ta luôn có một niềm tự hào dân tộc, bản lĩnh của người Việt Nam để làm nên rất là nhiều những cái điều thăng hoa tiếp theo. I want to know how he think about, like it was all choreography or it was freestyle. I want to know. You know, when I have a song, I think about my son, and all of my move he did it. He do the robot. Sometimes he do the wave, and he play with his finger. So I do all his move on my show. Oh, you bring his move? Wow. Xin mời tuyển thủ tiếp theo. Em xin chào mọi người. Em tên là Hiếu và mọi người hay gọi em là cô Hy. Em là dancer freestyle. Monkey see, monkey do, but that ain't not me. Just whenever we eat, I'm breathing like a breathe. I still up the one boy, I didn't eat. We got it. Cảm thấy rất là tiếc nuối cho cô Hy vì bản thân Chi là người trực tiếp được chứng kiến cái kỹ năng nhảy múa của bạn cũng như là cái năng lượng của bạn tại khu phố của mình. Nhưng khi bạn bước lên sân khấu của Hot Chair thì thực sự cái lúc đó Chi đã thấy có một cái điều không may đang xảy ra với bạn rồi, là sức khỏe của bạn trong cái lúc đó nó đang không được ổn định, đang không được tốt. Nên những gì bạn ấy thể hiện nó không được hết như những gì bạn có thể làm. Chi rất là tiếc khi mà sức khỏe của cô Hy trong thời điểm đấy nó không thực sự giúp bạn có thể hoàn thành được tốt bài thi của mình. Mời em. Yeah, I know. Thưa quý vị, bây giờ lúc ghi hình ngay bây giờ là 3 giờ sáng. Cái người mà trụ nổi giờ phút này tôi gọi họ là quái vật chứ không phải là một cơ thể bình thường. Cho nên những cái điều như thế này thì cũng không tránh khỏi. Và tất cả đều là những bài học cho chúng ta và kinh nghiệm cho mình, không sao hết nha em nhé. Hiếu ơi, Hiếu biết là thật sự Hiếu muốn gửi cho Hiếu một cái góp ý. Cái phần thi của bạn vừa nãy, bạn cố gắng kiểu làm cho nhiều màu vào, nhưng mà thật sự là không có cái màu nào nó rõ. Tức là mấy cái floor moves cũng chưa đã. Thế là kiểu bạn có thể là bạn tập trung vào hơn là làm nhiều cái. Đây là khu phố của em đúng không? Ok, so here we go. 3, 2, 1. Em muốn cho Hiếu được cơ hội chia sẻ về câu chuyện của mình hoặc là nói vài lời với tất cả mọi người. Xin chào mọi người. Môn đầu tiên của em là breaking và em tập nó năm 13, 14 tuổi. Đây cũng là một cái show đầu tiên mà em trở lại với một cái hình hài khác, không còn là em của ngày xưa nữa. Em muốn đến đây là tại vì em muốn gặp lại những bạn bè và dancer hip hop ở Bắc Trung Nam. Anh nghĩ như thế này nè, tại vì anh cũng biết Hiếu từ những ngày đầu tiên và anh đã từng trải nhìn thấy em trưởng thành, nhìn thấy em vấp ngã, rồi ngày hôm nay thấy em ở một hình dạng khác, tự tin hơn. Nhưng mà anh nghĩ rằng là dù cho cái gì nó thay đổi trong cơ thể mình đi chăng nữa, nhưng mà bất cứ sự thay đổi nào nó cũng sẽ thay đổi theo đúng một cái quy luật của nó. Và khi mình được trở lại bản thân của em thì anh nghĩ là em cũng đến một lúc nào đó hãy nghĩ đến một cái gì nó phù hợp với cái điều kiện mới của cơ thể của mình. Và đó là cái em phải đi tìm.
cô Hiên rất là đẹp và rất là dũng cảm. Hãy cháy hết bản thân mình nhá. Cảm ơn cô Hiên rất là nhiều. Cái gì mà Hiếu cũng thấy là thật sự cộng đồng street dance, cộng đồng chúng mình làm nghệ thuật ấy, tất cả chúng mình rất là respect Hiếu với con người của Hiếu. Và đó cũng là lý do mà Hiếu ở lại đây tới giờ này. Cảm ơn em đã đến với cuộc thi. Xin mời tuyển thủ tiếp theo. Ok, xin chào tất cả mọi người. Em tên là Lê Hiếu. Mọi người thường gọi em là B-Boy B4. Và em đến đây để cho lại nhảy múa những gì nhảy múa đã cho em. Khi mà mình biết được cái luật chơi đó là các tuyển thủ khác có thể call out mình bất cứ lúc nào, thì mình nghĩ đây sẽ là lúc để mình làm một cái gì đó chắc như đinh đóng cột. Nếu các bạn đã chọn đạo cụ rồi thì hãy tập cho nó một cách nhuần nhuyễn để đem lên sân khấu chúng ta có thể làm tốt nhất. Và nó cũng như một con dao hai lưỡi vậy đấy, nó sẽ hại các bạn bất cứ khi nào. Các em ơi, mang đạo cụ ra đây mà làm được cỡ này hẳn mang. Không thì đừng mang gì cả. Đã mang nó ra là phải xài cỡ này mới xài. Lê Hiếu xuất sắc. Voting 3, 2, 1. Sự sáng tạo trong nghệ thuật đó là một điều không thể thiếu với tất cả các thể loại, và breaking cũng vậy. Thứ nhất là về cái tư duy, về cái sự thông minh của Hiếu và cái đạo cụ ấy. Sử dụng không có một cái điểm thừa nào cả. Bạn ấy trình diễn rất là sạch sẽ, kỹ thuật rồi là biểu cảm rồi là khả năng làm chủ sân khấu thì của bạn rất là tốt. Chị nghĩ rằng là Mini Phantom đã là rất mạnh rồi, nhưng mà khi Lê Minh Hiếu lên trình diễn thì chị nghĩ rằng chúng ta đã tìm được đối thủ của Mini Phantom. Thì mình nghĩ là mình là người duy nhất có khả năng có thể thể hiện được cái ý tưởng cũng như cái sự pha trộn với những cái dance style, những cái thể loại khác vô với nhau, vô với breaking, vô với những cái điều mà sẽ không ai nghĩ là B-Boy có thể kết hợp được với những cái điều này. Anh gửi lời hỏi thăm ba em. Anh tin là ngày xưa ba em đã đúng khi truyền cái đam mê đó cho em. Trước khi mà em trao khăn này cho Lê Hiếu thì em có muốn vài lời để nói với Lê Hiếu. Thật sự thì khi mà Lê Hiếu thi á, em không biết là thắng thua như thế nào, nhưng mà khi mà em ấy bước lên trình diễn và tất cả các khách sạn đây được chọn thì đó là một cái niềm vui rất là lớn dành cho em. Nhưng mà bên cạnh anh đó rất là tự hào, bởi vì em biết Lê Hiếu từ lúc nhỏ, gia đình rất là khó khăn, và đúng thiệt là bạn ấy sống vì nghệ thuật.
và bây giờ bạn đấy đã cống hiến hết mình vì nghệ thuật. Em rất là respect cái tinh thần này và em làm anh rất là tự hào. Và anh muốn những vòng sau em phải cố gắng hơn nữa để chứng minh em là ai nhá. Đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Clear, đầu lạnh tim nóng, be the first you. Ở mỗi một cuộc thi nó đều có một cái luật riêng. Khi mà bạn đã tham gia rồi, bạn phải chuẩn bị thật là kỹ để mình tiếp nhận những cái thử thách đó và vượt qua nó. Đường tình duyên thì không ai tán, nhưng mà đường go out thì không ngán một ai. 10 giây, thách đấu không phục bắt đầu. Wow, so many people. Biết người biết ta, trăm trận trăm thắng và đừng ra trận khi chưa nắm chắc phần thắng. Tinh thần đường phố mà, người giỏi hơn sẽ bước tiếp. Xin mời tuyển thủ tiếp theo. Em là Nguyễn Trung Phúc, nickname của em là Enter Rock và em đến từ Joker Rock. Cảm ơn em. 3, 2, 1. 2/4 và call out time. 10 giây bắt đầu. Bây giờ anh em phải nhảy lên cô nào tất cả mọi thứ thôi. Nhạc nào cũng phải nhảy thôi, thế nào cũng phải nhảy thôi để dành cho mình cơ hội cuối cùng. Your destiny. Mình cảm thấy âm nhạc đấy khá là hợp mình và mình lên câu out luôn. Nếu mà nói về kỹ thuật thì Sonic Boom cũng rất là tốt, rất là cứng về basic. Còn về pedal cũng vậy. Em ơi, cho anh vài lời nào. Em chào tất cả đội trưởng và các đàn sơ trường quay. Em là Nguyễn Văn Hữu ạ. Nickname của em là B-Boy Sonic Boom. Voting. 3, 2, 1. 2/1. Chúc mừng Enter Rock. Với mình là nó rất là ok, nhưng chỉ tiếc là vì mình chơi B-Boy nên cái đoạn nhạc đấy nó khá là dài. Mình cảm thấy mình không thể đủ thể lực để nhảy hết một cái đoạn nhảy dài đấy so với B-Boy, thì nên là mình đã dừng lại khá là hụt hẫng.
Kỹ thuật và năng lượng thi đấu của Sonic thì cực kỳ tốt. Động tác của bạn rất là chỉnh chu này. Nhưng mà có lẽ là do đây không phải là beat nhạc của bạn, nên là bạn chưa phát huy được hết khả năng và còn lúng túng ở một vài chỗ nữa. Mặc dù rất là thích Sonic Boom nhưng mà Chi chọn Enter Rock là bạn tuyển thủ đã thể hiện tốt hơn trong vòng này. Tôi thấy là hiện nay gia đình bữa này rất là đông vui. Bên kia thì nước mắt đã nóng không ơi từng giọt. Cố gắng lên nha, chỉ còn vài slot dành cho những người xứng đáng và các bạn phải tranh đấu vì bản thân mình, ok? Thôi cố gắng nào, cố gắng nào. Xin mời tuyển thủ kế tiếp. Em chào tất cả các anh, các chị dancer và em chào ban giám khảo ạ. Em là Nguyễn Minh Ngọc, em đến từ nhóm SE Entertainment, gọi là SN Team cũng được ạ. Thể loại chính của em là choreography, nhưng mà em có học ở bên ngoài chính là hip hop và crumb. Ngoài ra em còn có thể nhảy ô thể loại. Em xin hết. Bài này em nhảy chuyên về crumb nha. Bị gai đốt sống lưng bẩm sinh ấy, nên là lúc mà ngồi kiểu mình ngồi tất cả các thể loại dáng luôn ấy, từ hàng ghế thứ 2 xong rồi leo lên dần hàng ghế thứ 3, mọi người bảo là đổi vị trí cho nó kiểu để lỡ đâu kiểu cô lao lại được kiểu xoay chai vào được ấy. Đến cái lúc mà ngồi đợi ra mòn mỏi xong rồi hết số 50 rồi mọi người gọi ra nhảy tiếp ấy, kiểu cảm thấy được tổ nghề độ. Ô bài dài nhờ. Hay nhỉ? Yeah. Cái đoạn này là cái cú twist bất ngờ nhất. Ok. Giống như đang phim đang tới cái đoạn cao trào mình tưởng để coi nhân vật chính cuối cùng thế nào. Nó hết rồi. Tuyệt vời. Nhưng mà cũng đang muốn coi nữa, đang sướng mà. 3, 2, 1. 2/4. Let's get it. Call out time. Cái độ 2 ở crumb nó đang lên đến cái gần như đỉnh điểm thì Ngọc lại cắt nhạc và Ngọc không tiếp tục nhảy nữa, nên là thật ra thì mình thấy cái quyết định này của các đội trưởng dành cho Ngọc thì mình nghĩ là khá là đúng. Cái số thứ tự của mình nó đang nằm ở số 91. Mình đang trong cái tình huống mà báo động. Có nghĩa là mình phải lên. Lúc đấy mình thấy Huy TK hoặc mấy anh B-boy thì thôi mình xác định đi về, không có battle gì hết. Trai thì lại xoay vào anh Thông, choreographer. Kiểu mình cái tỷ lệ phần trăm ra về và tỷ lệ tham nó cũng 50-50. Tôi nghĩ cái trai chọn đúng người đấy. Team anh Hiếu luôn đúng không? Wow, bất ngờ này đến bất ngờ khác. Gà cùng khu phố, chớ hoài call out. Đâu ở đây này? Let's go, let's go.
Đang định tung tiền kiều. Ngăn qua. Hết nhạc. Dạ. 3, 2, 1. Hiếu chọn những các bạn siêu nhất trong khu phố của Hiếu. Như thế là Hiếu chúc mọi người rất nhiều may mắn và mọi người hãy cố gắng lên nhé. 3, 2, 1, go! One, two, three, 4. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Anh Thành thắng rồi. Okay, here we gonna vote. Tama và Steve. 3, 2, 1. Chúc mừng Tama, em được thắng hạng 5 trên 5 thưa quý vị. Combo nữ không thua kém bất cứ một combo nào và đấy là học sinh của Bad Dragon. Cái kết quả nó hoàn toàn hiển nhiên mọi người. Thôi mình chúc mừng bạn Ngọc đã được đi tiếp. Cũng may cũng thuộc nhạc hip hop ấy, chứ nếu mà ra nhạc funk thì không nhảy được con mất. Thật sự là học tài thì phận. Cái vòng của mình thì tất cả đều là do tổ nghề độ hết. Các bạn thân mến, tính đến thời điểm này chúng ta đã tuyển lựa được 41 đấu thủ. Như vậy là chỉ còn 8 khăn được trao nữa mà thôi. Thực sự là xin lỗi các bạn tuyển thủ ngày hôm nay rất là nhiều. Tại vì trong quá trình ghi hình của Just Dance Việt Nam, Chi vừa phải đi quay phim. Và Chi có lịch trình là 4 giờ sáng ngày hôm nay phải đi quay phim. Và Chi đã cố gắng cùng với mọi người đi đến cuối cùng. Nhưng mà rất tiếc rằng là bây giờ thực sự Chi không có một cái thời gian nào để nghỉ ngơi luôn. Chi từ đây và Chi sẽ chạy thẳng xuống Đồng Nai, Chi quay phim đến sáng ngày hôm sau luôn. Chi mong rằng là mọi người hiểu cho sự vắng mặt của Chi ở những giây phút cuối cùng. Tất cả những bạn thí sinh còn lại thì mong rằng là các bạn sẽ giữ tinh thần thật tốt. Và Chi mong Iboki sẽ giúp Chi quyết định cái phần của Chi. Mong các bạn sẽ thi thật tốt ạ. Chibu đã rất là cố gắng, tại vì đáng lẽ nếu mà Chibu có thể về sớm hơn, tại vì đây là những cái lịch trình đã được lên sẵn rồi. Không ai nghĩ là cái buổi ghi hình này lại dài đến tận sáng qua ngày mai như vậy. Thì đáng lẽ bạn ấy sẽ được ngủ vài tiếng để đi làm việc tiếp, nhưng mà bạn ấy đã ở với chúng ta đến giờ này thì chỉ có lên xe và chạy ra phim trường quay luôn, cho nên là ok, chúng ta hiểu cho Chibu và cảm ơn em. Hey.
chính là nhảy đường phố. Tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Miranda, ngọn xoắn lưỡi, bừng sáng tạo. Ducky, tớ đã nhảy cho cậu và tớ đã vào. Tên của em là An Hoàng Khánh Linh. Hiện tại là cái dòng về jazz và nhạc kịch nó đang hơi đơn độc với em ở Hà Nội. Và em biết môi trường này sẽ cho em rất nhiều cơ hội để có thể mang cái đam mê của em tiếp cận với gần gũi với anh em dancer ở đây hơn. Và đấy là cái mục đích lớn nhất của em khi đến với Street Dance Việt Nam. Và em cũng không nghĩ là chuyện vừa rồi vừa xảy ra. Em rất cảm ơn mọi người. Hôm nay Linh An không đơn độc nữa. Tại vì là bây giờ tất cả chúng mình Hiếu muốn nhảy jazz, theater jazz cùng với Linh An. Tất cả chúng mình lên sân khấu. Just tell your friends to come. Let's celebrate, let's make it great. Let's have a good time, let's do it. Oh yes, let's do it. We're gonna make it happen. Let's make it happen. So bring the ones that you hold dear and gather here. For now's the time to really make it right. Xin mời tuyển thủ tiếp theo. Lại là một biên đạo đến từ khu phố của anh. Và mọi người hãy chờ đợi đi, bởi vì là trong những vòng tiếp theo mọi người sẽ thấy được sự lợi hại của biên đạo. Em xin giới thiệu là em tên là Trần Hoàng Đại, mọi người hay gọi em ngắn gọn là Hoàng Đại. Em là một dancer, em cũng có cái sở thích là biên đạo. Và khi mà em đến các cái giải đấu hay đến các cypher là để em chơi, em vui với anh em. Sau đây thì em xin phép nói một chút ngắn gọn thôi. Đấy là vừa nãy lúc mà em đang rất là đói á, thì có bạn ở bên ekip, bạn ấy cho em một miếng gà. Em muốn cảm ơn bạn ấy ạ. Bạn ấy hình như là bạn... cái số 2 em muốn nói đấy là mình nghĩ là cái cuộc thi này rất là lớn và rất là quan trọng. Nhưng mà mình nghĩ là so với cả cái chặng đường như anh CK nói là nhảy cả đời, cái này nó chỉ là một cái rất là nhỏ thôi. Và để cái cộng đồng nhảy múa nó lớn mạnh ấy, thì mình nghĩ là những người ngồi đây là những người có những cái sứ mệnh rất là rõ ràng. Nhưng kể cả những cái người có thể mọi người đang bị loại hay là mọi người không tham gia thi, mọi người có thể vẫn góp phần đóng góp được vào cộng đồng này. Đơn giản chỉ là tập và tôn trọng cái thể loại mà mình đang theo đuổi thôi là mọi người đã đóng góp được cái việc để cho cộng đồng nó đi lên rồi. Và nó cũng giống như cái miếng gà bạn kia, mình nghĩ là nó là một cái hành động rất là nhỏ, nhưng mình nghĩ là nó sẽ có một cái giá trị như này. 3, 2, 1, go. Có bao giờ con đến tìm nơi cánh đồng đầy hương gió thơ thần, nơi đất trời vẽ bóng hình yêu dấu. Về lại đây, ở lại đây, chút ít nhiều dấu chỉ là sướng ca cho vô loài vì sự ấm êm trong thân bài hỏi thời gian đưa đi đến đâu. Đến bao giờ theo tôi về nhà.
ca sĩ dùng giọng hát thì dancer là những người nghệ sĩ dùng cơ thể của mình để kể câu chuyện của họ. Cái cách bạn ấy đi, cái flow, cái dòng chảy của cái bài đấy, những cái động tác của bạn ấy, những cái nhỏ nó rất là match với cái bài nhạc đó luôn. Cảm ơn bạn đã rất thông minh để kể một câu chuyện thật sự thú vị. 3, 2, 1. Chúc mừng Quang Đại. 300 thắng hạng. Hoàn toàn xứng đáng. Vòng 2 thì cái tình hình nó giống nó y chang giống như cái vòng 1 đấy. 5 giờ sáng rồi, mệt. Khi mà chưa bước ra sân khấu ấy, mình đang ngủ. Xong ban tổ chức dậy mình lên ấy, xong rồi 5 phút đi, dậy đi, đang trình diễn rồi. Khi mà mình lên sân khấu thì mình bình tĩnh rồi. Mình chỉ nhảy thôi, mình không kệ cái gì nữa. Mình chỉ nhảy hết mình thôi. Xin chào tất cả mọi người. Mình tên là Lý Xuân Lại, B-boy tên là Lloyd the Boy. Và hôm nay mình nhảy breaking. Và mình là đội của Chi Bu. Nhưng mà rất tiếc là Chi Bu không đi rồi. Thì mong mọi người enjoy cái moment. Xuất sắc. Bộ trang phục của bạn rất phù hợp với tiết mục vừa rồi và mọi thứ được diễn ra một cách y như cách nó phải diễn ra. Mọi người thích cái trình diễn của mình, mọi người thấy được cái màu riêng của mình thì làm mình rất hạnh phúc. Rất tiếc là Chi Thu không xem được phần thi của bạn. Chắc chắn là Chi Thu sẽ rất là cảm thấy hào hứng và rất là vui. 3, 2, 1. 3 chọn 303. Mời bạn vào team sứ mệnh rõ ràng. Yes. Bây giờ tôi sẽ tổng kết lại. Thưa quý vị, hiện nay còn 5 người thi và chỉ còn 3 khăn. Các bạn cân nhắc với lựa chọn của mình và tuyển thủ tiếp theo. Lúc mà khi mà mình nghe còn 5 người chỉ còn 3 khăn thì thực sự là lúc đấy mình không cần phải được vào nữa, mà thực sự là mình chỉ muốn được thể hiện trước mặt mọi người cái bài của mình. Mình đã chuẩn bị rất kỹ và tại vì các anh em rất là tốt, các anh em freestyle, breaking, mọi người vẫn chưa được diễn. Mọi người thực sự rất là tốt. Em xin chào tất cả mọi người ạ. Em là Nguyễn Gia Linh, thể loại của em là choreography ạ. Mọi người ơi, cho em xin ít năng lượng.
Now we vote. 3, 2, 1. 3/3. Chúc mừng em thăng hạng. Còn 3 tuyển thủ, 1 khăn. Xin mời. 5-6 giờ sáng, thời điểm đấy là thời điểm mọi người đã trải qua gần 20 mấy tiếng nhảy và sâu cây rồi. Mình rất nể mọi người. Và thực sự là thể lực lúc đó là nó cũng bị bào mòn đi khá là nhiều. Cờ nó bắt đầu nó rã ra rồi. Anh em nào cũng mệt hết, nhưng mà Phantom thương anh em ai cũng phải cố gắng để làm tốt nhất phần trình diễn của mình. Ai sẽ là người cuối cùng xách vali bước vào nhà chung của chúng tôi? Anh em top 49 đang chờ. Chào các vị giám khảo ạ. Em chào tất cả mọi người. Yeah, yeah, yeah. Rock the beat. Cut. Cut. Come on. Cut. Rock the beat. Zap. Come on. Zap. Rock the beat. Cut. Cut. Three, 2, 1. Vâng, 1/3 call out. Các bạn thấy không? Chưa bao giờ mà chúng ta thấy rằng là call out tất cả các đối thủ đều bước ra sân khấu như bây giờ. Thế nào mà bốc cho một số tại thời điểm đấy là số 103, số cuối cùng luôn, đội sổ. Mình vẫn nghĩ trong đầu là còn cơ hội, 30 thì phải là Tết. Và cái quái nào mà trai xoay xong là vẫn về phía anh công rùa và vẫn không phải là mình. Mình thấy bức bối mà mình bất lực ấy. Mình không thể nào làm gì được khác. Mình xoay không trúng mà mình bốc cũng trượt, không làm gì được. Mình đã lên cô nào từ đầu, trận nào mình cũng lên, nhưng mà cái chai này nó chỉ quay vào mình ở cái trận cuối cùng. Mình là Công Rùa và mình là một B-boy. Chơi đi Công ơi. Cut. Cut. Come on. Cut. Rock the beat. Zap. Come on. Zap. Rock the beat. Cut. Cut. Cảm ơn em. 3, 2, 1. 2-1 và Công Rùa thắng. Chúc mừng em thắng hạng.
Và chiếc khăn của con rùa là chiếc khăn gió ấm cuối cùng. Huy TK bạn hơi an toàn quá. Bạn để tới gần cuối thì bạn mới bắt đầu bạn lên bằng call out. Còn những cái vòng đầu bạn không xuống để bạn giành cái quyền để được call out. Bạn không được call out luôn. Không được làm gì luôn. Ngồi từ đầu tới cuối không được làm gì. Có cái cơ hội nào mình phải nắm cơ hội đấy. Ông freestyle giỏi mà. Ông better còn siêu hơn nữa. Giờ ông sợ gì? Xin các đấu thủ bình tĩnh. Hiện nay chúng ta đã có full option bộ 7749 thí sinh bước vào khu vực sứ mệnh rõ ràng. Chúc mừng các bạn. Đây là khu vực hot chair. Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Close up, cực thơm mát, sát gần nhau. Theo những thông báo mới nhất của ban tổ chức, vì chất lượng thí sinh rất tốt, vì vậy cho nên ngoài tuyển 49 bạn trực tiếp, chúng tôi sẽ có 2 slot cứu trực tiếp từ khách mời Ibuki. Ibuki từ nãy giờ đã theo dõi và quan sát tất cả bài thi của chúng ta. Bạn ấy sẽ được tự mình vote 2 phiếu trực tiếp cho những đấu thủ mà bạn ấy cho rằng xứng đáng được ngồi phía bên hot chair. If you can't remember the name, you just tell them to go to the stage. Yeah. So now you help us to choose 2 people, 2 contestants that deserve to sit here. Okay. Okay, Ibuki, here we go. So the one is Luhu. Zufu. Congratulations. Chúc mừng em. Second is amazing b-boy Sonic. Congratulations. Chúc mừng anh Sonic và Zufu. Các em được tiến thắng về với phía hot chair. Xin mời Hey, đây chính là nhảy đường phố, tăng tốc tiến lên, tỏa sáng everywhere I go. Liên, đầu lạnh tim nóng, be the first you. Yeah. Các đồng đội thân yêu ơi, câu chuyện vẫn chưa kết thúc ở đó. Và bây giờ mọi captain hãy suy nghĩ dùm thầm người các bạn tin rằng họ đủ sức để chiến đấu. Chúng ta bắt đầu với cây rậm BT. Pinty thì giống như là một master về dancing, tức là các bước nhảy khi mà được thể hiện bởi Pinty ấy, thì nó trở nên điệu nghệ hơn rất là nhiều. Xin mời tuyển thủ đến từ Captain Bảo Anh. Small Tiger. Small Tiger có những cú trích cực kỳ bùng nổ và điểm đặc biệt ở đây là bạn ấy có thể làm trích liên tục như một b-boy mặc dù bạn là hip hop dancer. Hổ là một cái bạn mà có những cái skill trong battle cực kỳ bùng nổ nhưng bạn chưa thể hiện hết trong màn call out với Yuki, và bạn cũng có một lời hứa sẽ mang bạn quay trở lại với Street Dance Việt Nam. Bạn hy vọng bạn sẽ tận dụng thật tốt cơ hội này. Tuyển thủ cuối cùng đến từ sự lựa chọn của Captain Trọng Hiếu. Và người tội nhất trong ngày hôm nay, PTK. PTK là người có những chi tiết cực kỳ sắc nét và vừa có những cái kỹ thuật rất khó và bạn ấy lại còn thay đổi flow liên tục, gần như là mình không thể đoán được là tiếp theo bạn ấy sẽ làm gì. Không phải là cá nhân ngộ mà là tất cả mọi người trong vòng tròn đó đều rất là áp lực, đều là những battle mạnh cả. Và một từ thôi, đó là quá cháy thôi. Đấy là lúc ấy là tất cả mọi người đều ác máu, chỉ có một cơ hội thôi. Thì lúc ấy là chỉ có cách là thể hiện hết những gì mình đang có thôi, muốn mất một con. Quý vị và các bạn thân mến, và với vòng thi này xin được giới thiệu lại một lần nữa các giám khảo sẽ chấm điểm trực tiếp. Đó là Mai Tinh Vi, Việt Max, Đô Đô Nguyễn và Ibuki. Và thưa quý vị, với vòng thi này ngoài các vị giám khảo ra, tôi xin được giới thiệu một người bạn để anh ta có được những chuyên môn về trọng tài để điều khiển trận đấu này. Xin giới thiệu trọng tài Tâm Văn Nghệ. Everybody make some noise. Ok anh Thành giao sân khấu lại chứ. Ok anh nghỉ ngơi đi anh.
3 tuyển thủ bị loại sẽ tham gia vào một trận đấu Battle Freestyle. Mỗi bạn sẽ nhảy 45 giây trên nền nhạc của DJ. Ban giám khảo sẽ chọn ra một tuyển thủ xuất sắc nhất để trao chiếc khăn cuối cùng. Ok, và mọi người ơi, ngay lúc này cần sự cổ vũ của tất cả các bạn. Yeah, yeah, yeah. Everybody, everybody, make some noise. Let's go. Yeah, yeah. Mình đã cống hiến hết mình, đã làm tất cả những gì có thể để Battle for Love, chiến đấu cho cái tình yêu với nhảy múa của mình để tiếp tục được cống hiến với đam mê của mình ở thời điểm đó. Không phải lúc nào cũng có những trận đấu như vậy. Khi mà Cây được trực tiếp tham gia ngồi ở đó để được xem thì nổi hết cả da gà và thật sự là rất là nể phục các street dancer, bởi vì các bạn có một tinh thần chiến đấu rất là mạnh và chiến đấu vì tình yêu và hòa bình. Tuyệt vời, không còn gì để nói. Perfection. Và giây phút quyết định, người bạn sẽ được đi tiếp. Đó là Judges 3. 2, 1. Ok, xin được chúc mừng Tiger. Thật xứng đáng cho Sơn. Và đây là thành viên cuối cùng sẽ bước vào hot chair. Và
Và xin cảm ơn khách mời Ibuki. Thank you. Và xin được cảm ơn sự cống hiến của tất cả các bạn dancer vừa rồi. Cảm ơn các bạn tuyển thủ đã đến đây. Và tất cả các bạn đều là những nhân vật rất tuyệt vời. Tôi xin chúc cho các bạn những thành công trong cuộc đời sắp tới với những gì mà các bạn đã lựa chọn. Cảm ơn rất nhiều những sự cống hiến đó. Ok, anh em vô anh em ơi. Một ngày làm việc vất vả. Trời ơi, thiệt tình luôn á. Cảm ơn tụi em nhiều. Vô. Thấy thương chúng ta quá à. Em ăn lẩu ăn gì ven vậy? Ăn lẩu hay là fashion week? Ăn rồi rớt em ta. Tại vì á, hôm trước anh ấy có dạy cho mình một bài học là đi đâu ra ngoài cũng phải chỉnh chu. Chỉnh chu mà em còn làm lố nữa. Bu tập walking đi. Tập walking bữa nào đấu với Ibuki. Đây Ibuki sexy quá. Chị Bu đã nói là chị Bu đòi B-boy ke đầu mà anh. Không, ke đầu để báo anh. Chị Bu là dân có cái kiểu đó mà. Thực ra là em cũng đang muốn thử sức với cả nhiều thể loại để xem là mình phù hợp với cái thể loại nào nhất. Mà Chi có biết được tin vui gì chưa? Dạ, tin vui gì ạ? Cái lúc em đi anh biết là Giang rất là buồn vì Rufo bị loại đúng không? Dạ, em khóc luôn á, em buồn lắm luôn á. Ibuki cô này rồi. Chúc mừng. Xin chúc mừng, xin chúc mừng, xin chúc mừng. Mà xứng đáng. Bây giờ là kể tên 3 người chơi ấn tượng nhất trong cái vòng thi hot chair này đi. Em thì ấn tượng bạn là Lê Hiếu. Cô em à? Wow. Dạ. Em thì là ấn tượng bạn Cường. Tôi chưa nói luôn đó. Đứng ra battle liền. Xin lỗi bác. Xin lỗi. Anh Thành, anh có tin là cái lúc mà em là cái người mà được mời vào chương trình là hai lần đầu tiên em không dám nhận lời, lần thứ 3 mới dám nhận. Mình có biết là cái lý do mà anh nhận là gì không? Nghĩa là mọi người nói có anh Thành làm MC. Tự nhiên mình thấy an tâm quá và nói thôi, thế là mình nhận là đúng rồi. Cảm ơn anh đã đi. Em nó dẹp này đi dancer ra nói thiệt. Dạ. Cái nghề gì mà khổ quá đi. Em biết Hiếu không? Cô Hi á. Cô Hi á mới. Hiếu hồi xưa đó là một trong những người đầu tiên. Đấy em chứng kiến nó là bạn em mà. Trong cái thời của Hiếu là Lâm Kinh Hải rồi đó. Đúng rồi. Đó là cái lớp đầu. Cái đội nó lắm. Đầu á. Em biết tại sao nó không? Cái gì mà mình used to be. Dạ. Mình used to be a very best one. Cái bây giờ mình biết là mình có thể làm được, nhưng mà cái điều kiện cơ thể mình nó không cho phép làm. Của em ơi, cái đó nó đâu. Thà em đừng giỏi. Đúng rồi. Thà em đừng feel là em đã từng giỏi. Đâu lắm anh. Trời ơi, mình tức lắm em ơi. Nó nhảy xong nó biết gì xảy ra nó ngồi nó khóc liền mà. Còn anh Hiếu? Không biết là sao, tại vì là bình thường là breaking ấy là người ta định kiến là breaking phải trên nền nhạc breaking nó này, và người ta phải power move rất là nhiều. Ví dụ Mini Phantom là nên trên nền nhạc nhẹ nhàng mà kiểu nhưng mà vẫn làm được những cái động tác power move như thế thì là Hiếu thật sự là lúc đó là Hiếu thật sự là vỗ hoa cảm xúc. Vũ Trường Phương năm nay làm cái trò mới là ảnh freestyle theo con của anh ấy con làm. Của ảnh, nghĩa là ảnh nói là ở nhà cô thằng bé đó làm cái gì thì ảnh làm lại như vậy. Bài nhảy đầy yêu thương. Nhất là cái bạn mà không được biểu diễn á, mà may mắn là ổng ra ổng làm được. Trời ổng giỏi. Mừng đồ Mario đúng không anh? Dạ. Đấy là khu phố của Hiếu. Khu phố của Hiếu và Hiếu theo dõi ông ấy là Hiếu bảo là ông ấy siêu lắm, mà ông ấy freestyle rất là siêu. Do anh không lên con nào nhiều. Anh ấy không, anh ấy chờ rất là kiểu chờ rụt rè. Và Hiếu bảo là có bao nhiêu cơ hội mà tại sao bạn không lên. Sau lúc đó Hiếu bảo là thật sự là tiếc, tại vì là ông ấy không call out trước. Thà không có đội công
Mình đỡ tức. Giỏi như vậy mà ngồi tới giờ đó. Chứ em đẹp sẽ ăn nhiều. Ai nói Tại vì á em ăn em không có mập như ai. Ôi đau quá, đau quá. Em cũng là một người rất là yêu giống như cái đại trời đâu. Em yêu ẩm thực. Nhưng mà được cái là em ăn em không mập. Anh cần thời gian đi suy nghĩ lại cuộc sống của mình. Anh lại đi đâu à? Chúc ngon miệng nha. Yeah, mình rất là thích cái vòng thi này. Cái việc chia đội là sao? Là các bạn tự bốc, thế là xanh chín luôn. Đây đúng là một trận đại sàng lọc các thể loại. Hiện nay chỉ được có 1 điểm, đồng nghĩa với việc các bạn phải mất đến 5 thành viên. Đây là một kết quả mình có thể đoán trước ngay từ khi lập team. Chưa đủ giỏi thì thua. Lần đầu tiên mình tham gia một cái team của mình mà quá nhiều cao thủ. Bạn không cần nói, Battle sẽ cho bạn biết bạn là ai. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách 24 giờ.